Chào mừng cả nhà quay lại với kênh Đồng Quê 1997 Vlog nhé. Chúc cả nhà nhiều niềm vui và sức khỏe. Hôm nay chúng ta cùng tìm hiểu về một số loài cá đặc trưng ở miền Tây sông nước nhé. Ở vị trí đầu tiên, loài cá không thể thiếu và là một phần trong phát triển kinh tế thủy sản, cá tra. Cá tra là loài cá có giá trị kinh tế cao, được nuôi chủ yếu để xuất khẩu, với thịt trắng mềm và giàu dinh dưỡng. Cá tra là loài cá nước ngọt, phân bố chủ yếu ở khu vực sông Mekong và sông Chao Phraya, đặc biệt phổ biến tại các nước Đông Nam Á như Việt Nam, Thái Lan và Campuchia. Ở Việt Nam, cá tra thường được nuôi nhiều tại đồng bằng sông Cửu Long, các tỉnh như An Giang, Đồng Tháp. Trong điều kiện tự nhiên, cá tra có thể đạt chiều dài lên tới 130 cm và nặng 40 đến 50 kg. Tuy nhiên, trong môi trường nuôi thương phẩm, cá thường được thu hoạch sớm khi đạt kích thước từ 1,5, 2,5 kg. Tiếp theo, cá ba sa cũng là một phần rất quan trọng ở miền Tây chúng ta. Cá ba sa sống chủ yếu ở sông Mekong và hệ thống sông nước ngọt ở khu vực Đông Nam Á. Tại Việt Nam, cá ba sa được nuôi tập trung tại đồng bằng sông Cửu Long, đặc biệt ở các tỉnh như An Giang và Đồng Tháp. Trong tự nhiên, cá ba sa có thể đạt chiều dài khoảng 120 cm và nặng tới 18 đến 20 kg. Trong môi trường nuôi thương mại, cá ba sa thường được thu hoạch khi nặng từ 1 đến 3 kg. Cá ba sa có thân dày, màu sáng bạc và thịt mềm hơn so với cá tra. Cá tra có thân mỏng hơn, màu xám sẫm và thịt chắc hơn. Cả hai loài đều có giá trị kinh tế cao và là mặt hàng xuất khẩu quan trọng của Việt Nam, đặc biệt ở các thị trường Mỹ và châu Âu. Cùng họ với cá tra, ba sa, cá bông lau được xem là đặc sản ở đồng bằng sông Cửu Long. Cá bông lau được xem là đặc sản của vùng sông nước miền Tây Việt Nam, nổi tiếng với hương vị đặc biệt khó lẫn. Hình dạng, cá bông lau có thân thuôn dài, da trơn, màu xám nhạt và bụng trắng bạc. Thịt cá bông lau mềm, thơm béo, ít xương dăm và được ưa chuộng trong ẩm thực. Giá trị kinh tế, do thịt ngon và số lượng khai thác tự nhiên không nhiều, cá bông lau thường có giá cao hơn so với cá tra và cá ba sa. Trong tự nhiên, cá bông lau có thể đạt chiều dài 120 đến 130 cm và nặng tới 20 đến 25 kg. Một loài cá phổ biến nữa mà chắc chắn ai cũng biết, cá trê. Cá trê không chỉ là nguyên liệu phổ biến trong bữa ăn hàng ngày mà còn mang ý nghĩa văn hóa, thường xuất hiện trong các món ăn cúng lễ ở nhiều địa phương. Các loài cá trê phổ biến tại Việt Nam. Cá trê vàng, Galarias macrophuphans thường có màu vàng nhạt, thân nhỏ hơn, thịt thơm ngon. Cá trê Phi, Galarias garipin có nguồn gốc từ châu Phi, thân to, sinh trưởng nhanh và được nuôi thương phẩm nhiều. Hình dạng, thân cá trê dài, dẹt và không có vảy. Cá có màu nâu đen hoặc vàng nhạt tùy loài, và đặc biệt là phần đầu có các râu dài đặc trưng giúp chúng tìm thức ăn trong môi trường bùn. Tập tính, cá trê là loài ăn tạp và thường săn mồi vào ban đêm. Chúng ăn cả côn trùng, cá nhỏ và tảo. Một đặc sản ở miền Tây không thể thiếu nữa là cá lóc đồng. Cá lóc vừa là thực phẩm phổ biến trong đời sống hàng ngày, vừa được xem là món ngon không thể thiếu trong bữa ăn dân dã của người miền Tây. Cá lóc là loài cá có giá trị kinh tế cao, được khai thác tự nhiên và nuôi thương mại ở nhiều địa phương. Ngoài ra, trong văn hóa Việt Nam, cá lóc còn gắn liền với các lễ cúng truyền thống như cúng thần tài hoặc cúng rằm tháng Giêng. Hình dạng, thân cá thuôn dài, màu xanh đen hoặc nâu đậm, có các vệt sọc dọc mờ trên thân. Đầu cá hơi dẹt và có miệng rộng với hàm răng sắc nhọn. Đặc điểm thích nghi, cá lóc có khả năng sống dai ngay cả khi ra khỏi nước, vì chúng có cơ quan hô hấp phụ giúp hít thở không khí trực tiếp. Cá lóc là loài cá nước ngọt, phân bố rộng rãi ở các sông, hồ, đồng ruộng, kênh rạch tại khu vực Đông Nam Á, Nam Á và miền Nam Trung Quốc. Cá lóc trưởng thành có thể đạt chiều dài 1 mét và nặng tới 7 đến 10 kg trong môi trường tự nhiên. Loài cá tiếp theo, hình ảnh quen thuộc cũng là chủ đề của nhiều kênh YouTube, cá rô đồng. Cá rô đồng là biểu tượng cho sự dẻo dai và gắn bó mật thiết với đời sống người dân nông thôn Việt Nam. Những món ăn từ cá rô đồng không chỉ ngon miệng mà còn mang đậm phong vị quê hương. Cá rô đồng trước đây chủ yếu được đánh bắt tự nhiên, nhưng hiện nay cũng được nuôi thương mại ở một số vùng. Tuy nhiên, chúng đòi hỏi môi trường nuôi gần tự nhiên nên không phổ biến bằng các loại cá khác như cá rô phi. Cá rô đồng có kích thước nhỏ, thông thường dài từ 10 đến 15 cm. Một số cá thể trưởng thành có thể dài đến 20 cm và nặng khoảng 200 đến 300 g. Hình dạng, cá rô đồng có thân ngắn, dẹp bên, vảy cứng và sắc, màu xanh xám hoặc vàng nhạt.
Tập tính thích nghi, loài này có khả năng sống dai nhờ cơ quan hô hấp phụ, giúp chúng tồn tại ngoài nước trong thời gian ngắn và bò trên đất ẩm để tìm nơi sống mới. Tính ăn, cá rô đồng là loài ăn tạp, chúng ăn côn trùng, phiêu sinh và các loại thực vật thủy sinh. Cá mè vinh và cá he. Một cá mè vinh. Cá mè vinh được nuôi và đánh bắt để phục vụ nhu cầu tiêu thụ trong nước. Thân cá ngắn, dẹt bên, có màu bạc sáng với các vảy lớn. Vây có thể có màu hơi đỏ hoặc hồng và có viền sẫm ở phần lưng. Kích thước, chiều dài tối đa khoảng 30 đến 40 cm và nặng từ 1 đến 2 kg. Nơi sống, cá mè vinh sống ở các vùng nước ngọt như kênh rạch, sông hồ và ruộng lúa, đặc biệt phổ biến ở đồng bằng sông Cửu Long và các khu vực nước ngọt khác ở Đông Nam Á. Tính ăn, là loài ăn tạp, chủ yếu ăn tảo, thực vật thủy sinh và sinh vật phù du. Hai, cá he. Cá he được khai thác tự nhiên và nuôi thương mại ở một số địa phương, nhưng không phổ biến như cá mè vinh. Đặc điểm ngoại hình: thân cá dài, thon, hơi tròn hơn cá mè vinh. Vảy màu bạc sáng, có miệng nhỏ và hơi hướng xuống. Kích thước, chiều dài tối đa khoảng 30 đến 40 cm và nặng khoảng 1 đến 2 kg. Nơi sống, cá he sống chủ yếu ở các sông và hồ nước ngọt, phân bố rộng rãi ở Đông Nam Á, đặc biệt ở Việt Nam, Thái Lan và Campuchia. Tính ăn, cũng là loài ăn tạp, chủ yếu ăn thực vật thủy sinh và động vật nhỏ. Kết luận, cá mè vinh và cá he đều thuộc họ cá chép Cyprinidae, có hình dáng và thói quen ăn uống tương tự nhau. Tuy nhiên, chúng có sự khác biệt về môi trường sống, đặc điểm hình thái và giá trị ẩm thực. Cả hai loài đều góp mặt trong ẩm thực Việt Nam và được ưa chuộng trong các bữa ăn dân dã. Cá điêu hồng. Cá điêu hồng không chỉ là nguồn thực phẩm dinh dưỡng mà còn là biểu tượng cho ngành nuôi trồng thủy sản phát triển mạnh mẽ ở Việt Nam. Với vị ngọt tự nhiên và dễ chế biến, cá điêu hồng đã trở thành món ăn yêu thích của nhiều gia đình. Nơi sống, cá điêu hồng là loài cá nước ngọt, thường sống ở các sông, hồ và ao. Chúng được nuôi phổ biến ở nhiều nước, bao gồm Việt Nam, và đặc biệt phổ biến trong nuôi trồng thủy sản ở đồng bằng sông Cửu Long. Kích thước tối đa, cá điêu hồng có thể đạt chiều dài tối đa khoảng 30 đến 50 cm và nặng từ 1 đến 3 kg. Một số cá thể lớn hơn có thể đạt đến 5 kg trong môi trường nuôi thương mại. Đặc điểm sinh học: hình dạng, cá điêu hồng có thân dẹt bên, có màu hồng hoặc đỏ nhạt, vây lưng dài và các vây khác có thể có màu sắc tươi sáng. Tính ăn, là loài ăn tạp, chúng ăn cả thực vật thủy sinh, côn trùng và động vật nhỏ. Một người bạn giống về hình dạng với cá điêu hồng nhưng khác về màu sắc, cá rô phi. Cá rô phi không chỉ là nguồn thực phẩm dinh dưỡng mà còn là một trong những loài cá nuôi quan trọng trong ngành thủy sản. Với vị ngọt tự nhiên và dễ chế biến, cá rô phi đã trở thành món ăn yêu thích của nhiều gia đình Việt Nam. Nơi sống, cá rô phi là loài cá nước ngọt, thường sống ở các sông, hồ và ao. Chúng có thể thích nghi tốt với môi trường sống khác nhau và được nuôi phổ biến ở nhiều nước, trong đó có Việt Nam, đặc biệt ở đồng bằng sông Cửu Long. Kích thước tối đa, cá rô phi có thể đạt chiều dài tối đa khoảng 30 đến 40 cm và nặng từ 1 đến 2 kg. Một số cá thể lớn hơn có thể đạt tới 4 đến 5 kg trong môi trường nuôi thương mại. Đặc điểm sinh học: hình dạng, cá rô phi có thân dẹt bên, có màu xám, xanh hoặc đỏ, vảy nhỏ và vây lưng dài. Tính ăn, là loài ăn tạp, chủ yếu ăn thực vật thủy sinh, tảo và động vật nhỏ. Sinh sản, cá rô phi có khả năng sinh sản nhanh và mạnh, có thể đẻ hàng nghìn trứng trong mỗi lần sinh sản. Cá tai tượng. Cá tai tượng không chỉ là nguồn thực phẩm phong phú mà còn góp phần vào sự phát triển của ngành thủy sản ở Việt Nam. Với hương vị thơm ngon và dễ chế biến, cá tai tượng đã trở thành một trong những món ăn yêu thích của nhiều người. Nơi sống, cá tai tượng là loài cá nước ngọt, thường sống ở các sông, hồ và đặc biệt là vùng đồng bằng sông Cửu Long ở Việt Nam. Chúng thường sống trong các khu vực nước chảy, gần bờ và các vùng nước nông. Kích thước tối đa, cá tai tượng có thể đạt chiều dài tối đa lên đến 3 mét và nặng khoảng 200 kg trong tự nhiên. Trong môi trường nuôi trồng, cá thường có kích thước nhỏ hơn, khoảng 1-2 mét và nặng từ 10 đến 30 kg.
Một loài thuộc họ cá tra cũng rất nổi bật, cá vồ đếm. Cá vồ đếm không chỉ là nguồn thực phẩm quý giá mà còn đóng vai trò quan trọng trong nền kinh tế thủy sản của Việt Nam. Với hương vị thơm ngon và tính linh hoạt trong chế biến, cá vồ đếm đã trở thành món ăn ưa chuộng của nhiều gia đình. Nơi sống. Cá vồ đếm là loài cá nước mặn và nước lợ, thường sống ở các vùng cửa sông và các bãi bùn gần biển. Chúng có thể tìm thấy trong các vùng nước ngọt như sông, hồ và đặc biệt là ở đồng bằng sông Cửu Long của Việt Nam. Kích thước tối đa. Cá vồ đếm có thể đạt chiều dài tối đa khoảng 1-2 mét và nặng lên đến 60 kg trong tự nhiên. Trong môi trường nuôi trồng, cá thường có kích thước nhỏ hơn, nhưng vẫn có thể đạt từ 2 đến 5 kg. Đặc điểm sinh học. Hình dạng, cá vồ đếm có thân dài, dẹp bên, vảy màu bạc sáng. Đầu lớn, miệng rộng và có răng sắc. Tính ăn, là loài ăn thịt, chủ yếu ăn các loại cá nhỏ, động vật giáp xác và động vật phù du. Sinh sản, cá vồ đếm thường sinh sản vào mùa mưa và có khả năng đẻ hàng triệu trứng. Cá chép. Cá chép không chỉ là nguồn thực phẩm quý giá mà còn có ý nghĩa văn hóa và truyền thống trong nhiều nền văn hóa, đặc biệt là ở Việt Nam. Với hương vị thơm ngon và tính linh hoạt trong chế biến, cá chép đã trở thành món ăn yêu thích của nhiều gia đình. Nơi sống. Cá chép là loài cá nước ngọt, thường sống ở các sông, hồ và ao. Chúng phổ biến ở nhiều vùng nước ngọt trên toàn thế giới, đặc biệt là ở châu Á, châu Âu và Bắc Mỹ. Kích thước tối đa. Cá chép có thể đạt chiều dài tối đa khoảng 1 mét và nặng từ 5 đến 10 kg trong tự nhiên. Một số cá thể lớn hơn có thể đạt đến 30 kg trong môi trường nuôi trồng. Giá trị kinh tế và nuôi trồng. Cá chép là một trong những loài cá nuôi phổ biến ở Việt Nam và nhiều nước khác. Chúng có giá trị kinh tế cao do thịt ngon, dễ nuôi và khả năng sinh trưởng nhanh. Cá chép không chỉ được nuôi để tiêu thụ thực phẩm mà còn được sử dụng trong các nghi lễ truyền thống, đặc biệt là trong các dịp Tết Nguyên đán. Như vậy là chúng ta đã tìm hiểu qua những loài cá đặc trưng này ở miền Tây, đó chỉ là một phần nhỏ thôi mọi người à. Thiên nhiên ưu ái nên thủy sản miền Tây rất phong phú, tuy nhiên khai thác quá mức cùng với thay đổi về môi trường đang ảnh hưởng rất nhiều đến các loài cá. Cảm ơn mọi người đã xem video à. Hẹn gặp lại mọi người ở những video sau nhé.